Xin chào và chào mừng đến với tuần thứ tư và cũng là tuần cuối cùng của khóa học về mạng Neuron tích chập này. Đến giờ, bạn đã học được rất nhiều về ConvNet. Điều tôi muốn làm trong tuần này là chỉ cho bạn một vài ứng dụng đặc biệt, quan trọng của ConvNet. Chúng ta sẽ bắt đầu với nhận dạng khuôn mặt, và sau đó trong tuần này sẽ chuyển sang chuyển đổi phong cách Neuron, cái mà bạn cũng sẽ được thực hiện trong bài tập lập trình để tạo ra tác phẩm nghệ thuật của riêng bạn. Nhưng trước tiên, hãy bắt đầu với nhận dạng khuôn mặt. Và cho vui thôi, tôi muốn cho bạn xem một bản demo. Khi tôi lãnh đạo nhóm AI của Baidu, một trong những nhóm tôi làm việc cùng, do Yuan King Lin lãnh đạo, đã xây dựng một hệ thống nhận dạng khuôn mặt mà tôi nghĩ là rất tuyệt. Hãy cùng xem. Tôi sẽ phát video này ở đây, nhưng tôi cũng có thể nhờ người chỉnh sửa video này. Cấu hình video thô liên quan sẽ tốt hơn để ghép vào video thô hoặc lấy video tôi đang phát ở đây. Tôi muốn cho bạn xem một bản demo nhận dạng khuôn mặt. Tôi đang ở trụ sở chính của Baidu tại Trung Quốc. Hầu hết các công ty yêu cầu để vào bên trong, bạn phải quẹt thẻ RFID như thế này. Nhưng ở đây, chúng tôi không cần điều đó. Sử dụng nhận dạng khuôn mặt, hãy xem tôi có thể làm gì. Khi tôi bước tới, nó nhận ra khuôn mặt của tôi. Nó nói, chào mừng, và tôi có thể đi thẳng qua mà không cần phải sử dụng thẻ RFID của mình. Để tôi cho bạn xem một điều khác. Tôi thực sự ở đây với Lin Yanting, giám đốc công ty, người đã xây dựng tất cả công nghệ nhận dạng khuôn mặt này. Tôi sẽ đưa cho anh ấy thẻ RFID của tôi, có in ảnh khuôn mặt của tôi, và anh ấy sẽ sử dụng nó để cố gắng lẻn qua bằng cách sử dụng ảnh của tôi thay vì người thật. Được rồi, tôi sẽ sử dụng thẻ của Andrew và cố gắng lẻn vào và xem điều gì xảy ra. Vì vậy, hệ thống không nhận ra. Vâng, vì vậy, nó từ chối nhận ra. Được rồi, bây giờ tôi sẽ sử dụng khuôn mặt của chính mình. Chào mừng. Khá tuyệt phải không? Video bạn vừa xem đã trình diễn cả nhận dạng khuôn mặt cũng như phát hiện sự sống. Sau này có nghĩa là đảm bảo rằng bạn là một người thật. Hóa ra phát hiện sự sống cũng có thể được thực hiện bằng cách sử dụng học có giám sát để dự đoán người thật so với không phải người thật. Nhưng tôi không muốn dành nhiều thời gian cho việc đó. Thay vào đó, tôi muốn tập trung thời gian của chúng ta vào việc nói về cách xây dựng phần nhận dạng khuôn mặt của hệ thống. Trước tiên, hãy bắt đầu bằng cách xem xét một số thuật ngữ được sử dụng trong nhận dạng khuôn mặt. Trong tài liệu về nhận dạng khuôn mặt, người ta thường nói về xác minh khuôn mặt và nhận dạng khuôn mặt. Đây là bài toán xác minh khuôn mặt. Đó là, nếu bạn được cung cấp một hình ảnh đầu vào cũng như tên hoặc ID của một người, và nhiệm vụ của hệ thống là xác minh liệu hình ảnh đầu vào có phải là của người được khai báo hay không. Vì vậy, đôi khi điều này còn được gọi là bài toán 11, nơi bạn chỉ muốn biết liệu người đó có phải là người mà họ tự nhận hay không. Vì vậy, bài toán nhận dạng khó hơn nhiều so với bài toán xác minh. Để xem tại sao, giả sử bạn có một hệ thống xác minh chính xác 99%, vậy 99% có vẻ không quá tệ. Nhưng bây giờ giả sử rằng K bằng 100 trong một hệ thống nhận dạng. Nếu bạn áp dụng hệ thống này cho một tác vụ nhận dạng, với 100 người trong cơ sở dữ liệu của bạn, bạn có 100 lần cơ hội mắc lỗi. Và nếu xác suất mắc lỗi trên mỗi người chỉ là 1%. Vì vậy, nếu bạn có một cơ sở dữ liệu gồm 100 người, và nếu bạn muốn có một lỗi nhận dạng có thể chấp nhận được, bạn có thể thực sự cần một hệ thống xác minh với độ chính xác có thể là 99,9% hoặc thậm chí cao hơn trước khi bạn có thể chạy nó trên cơ sở dữ liệu gồm 100 người, và có cơ hội cao, và vẫn có cơ hội cao để nhận được nó chính xác. Trên thực tế, nếu bạn có cơ sở dữ liệu gồm 100 người, bạn có thể cần điều này cao hơn một chút so với 99% để hoạt động tốt. Nhưng những gì chúng ta sẽ làm trong vài video tiếp theo là tập trung vào việc xây dựng một hệ thống xác minh khuôn mặt như một khối xây dựng. Và sau đó, nếu độ chính xác đủ cao, thì bạn cũng có thể sử dụng nó trong một hệ thống nhận dạng. Vì vậy, trong video tiếp theo, chúng ta sẽ bắt đầu mô tả cách bạn có thể xây dựng một hệ thống xác minh khuôn mặt. Hóa ra một trong những lý do khiến đó là một vấn đề khó khăn là bạn cần giải quyết vấn đề học một lần. Hãy xem trong video tiếp theo điều đó có nghĩa là gì.